5 câu nói hay nhất về sự trưởng thành. 1. Trưởng thành đôi khi chẳng có gì to tát, chỉ là khi ta nghĩ về gia đình nhiều hơn. Trưởng thành cũng là khi ta khao khát trở về nhà nhiều hơn. Và đôi khi trưởng thành cũng là lúc ta nhận ra ba mẹ đã già đi biết chừng nào. 2. Ai đó đã từng nói, một người phụ nữ chưa trưởng thành sẽ anh dũng mà chết vì một người đàn ông, còn phụ nữ đã trưởng thành sẽ muốn sống vì một người đàn ông. 3. Càng trưởng thành, chúng ta càng biết học cách làm cả những thứ mình không thích. 4. Khi trưởng thành ta mới phát hiện, có những nỗi đau tự mình phải kết thúc, có những giọt nước mắt phải tự mình lau khô, và có những nụ cười tự mình phải tìm lại. 5. Sự cô đơn thôi thúc bạn trưởng thành, nhưng khi trưởng thành bạn mới hiểu rằng, nhiều khi cô đơn cũng chính là bình yên.